Lúc đang đi dạo phố, một sạp hàng nhỏ đã thu hút sự chú ý của tôi. Phía sau sạp hàng được quay lại bằng vải đen thành một căn phòng đơn sơ. Phía trước treo một tấm biển viết tay: bán chuyện kinh dị, 100 tệ một chuyện, không sợ không lấy tiền. Tôi cảm thấy vô cùng mới lạ. Đây là lần đầu tiên thấy có người đi bán câu chuyện. Sau khi cô bạn thân Cố Tiểu Lệ nhìn thấy, đôi mắt cô ấy bỗng sáng rực lên. Cố Tiểu Lệ là một người cực kỳ cuồng các yếu tố kinh dị. Hơn nữa, gan của cô ấy rất lớn. Những bộ phim kinh dị có thể khiến người khác sợ đến mức không dám đi vệ sinh. Cô ấy xem xong, đến nhịp tim cũng chẳng hề tăng nhanh. Cố Tiểu Lệ nhìn chằm chằm vào tấm biển của sạp hàng, cô ấy nhướng mày cười. Không sợ không lấy tiền à? Khẩu khí lớn thật đấy. Hôm nay để chị đây dạy cho ngươi một bài học. Nói xong, cô ấy kéo tôi đi về phía sạp hàng đó. Bên ngoài sạp không có ai. Cố Tiểu Lệ vừa định cất tiếng gọi thì một bóng người từ sau tấm vải đen bước ra. Tôi bị giật mình một cái. Người đó mặc một chiếc áo bào đen, đội mũ trùm kín đầu, cả khuôn mặt đều giấu trong bóng tối. Anh là chủ tiệm à? Đối mặt với câu hỏi của Cố Tiểu Lệ, người áo đen không nói gì mà chỉ tay vào tấm biển. Cố Tiểu Lệ lấy ra 100 tệ đưa cho anh ta. Nếu tôi mà không thấy sợ, thì anh phải trả lại tiền cho tôi đấy. Người áo đen gật đầu, chỉ tay vào tấm vải đen, ý bảo Cố Tiểu Lệ đi vào trong. Tôi ghé mắt nhìn thử, bên trong dường như có biện pháp gì đó mà ánh nắng không hề chiếu vào được. Một màu đen sâu thẳm dị thường. Tôi hơi sợ hãi, khẽ kéo tay Cố Tiểu Lệ nói: Tiểu Lệ, liệu có nguy hiểm gì không? Hay là cậu đừng vào nữa? Cố Tiểu Lệ nháy mắt với tôi, cười nói: Hắn ta chỉ đang giả thần giả quỷ thôi. Dọa người bình thường thì được, chứ với tớ thì vô dụng. Yên tâm đi, tớ ra ngay thôi. Sau khi Cố Tiểu Lệ vào trong, người áo đen cũng từ từ chui vào sau tấm vải đen. Tim tôi bỗng hẫng đi một nhịp không rõ lý do. Luôn cảm thấy trong lòng rợn rợn. Thời gian từng chút trôi qua, bên trong tấm vải đen im phăng phắc như tờ, không có một chút động tĩnh nào. Hai người đi vào cứ như thể đã biến mất vậy. Nửa tiếng đồng hồ đã trôi qua, Cố Tiểu Lệ vẫn chưa trở ra. Đủ mọi vụ án bắt cóc, mất tích xẹt qua não tôi. Ngay khi tôi chuẩn bị gọi cô ấy, thì Cố Tiểu Lệ bước ra, nhưng dáng vẻ của cô ấy rất không bình thường. Mặt trắng bệch như tờ giấy, môi không còn một chút máu, lại còn không ngừng run rẩy. Tôi lo lắng, liền vội vàng hỏi: Tiểu Lệ, cậu không sao chứ? Cố Tiểu Lệ không nói gì, mà ngẩng đầu nhìn sâu vào mắt tôi. Ánh mắt đó làm tôi giật mình, trong đó toàn là sự sợ hãi, còn pha chút không cam tâm, thậm chí là có chút oán hận. Sau khi liếc nhìn tôi một cái, cô ấy quay người chạy thẳng đi. Cô ấy chạy rất nhanh, tôi ở phía sau hoàn toàn không đuổi kịp. Tôi gửi tin nhắn và gọi điện cho Cố Tiểu Lệ, cô ấy đều không trả lời. Tôi cảm thấy thật khó tin, câu chuyện đó thật sự đáng sợ đến thế sao? Mãi cho đến buổi tối, Cố Tiểu Lệ mới gọi điện cho tôi. Tôi mừng rỡ bắt máy, nhưng còn chưa kịp mở lời, đã nghe thấy tiếng la hét đầy sợ hãi ở đầu dây bên kia: Tuyệt đối đừng đi nghe câu chuyện đó. Nói xong, cô ấy liền tắt máy. Cho đến ngày hôm sau, tôi mới nhận được tin Cố Tiểu Lệ đã nhảy lầu tự sát rồi. Cô ấy nhảy trực tiếp từ tầng 36 xuống, cả người nát bấy như một đống bùn. Tôi giống như bị ai đó nện mạnh một gậy vào người. Đầu óc kêu ong ong. Nếu không phải tin này do vị hôn phu Trần Dương của Cố Tiểu Lệ nói cho tôi, thì tôi nhất định sẽ nghi ngờ đây là một trò đùa ác ý. Theo góc nhìn của tôi, Cố Tiểu Lệ hoàn toàn không có lý do gì để tự sát. Cô ấy có sự nghiệp ổn định, có cha mẹ yêu thương và vị hôn phu nuông chiều. Hơn nữa, cô ấy và Trần Dương chỉ còn 1 tháng nữa là tổ chức đám cưới. Mấy ngày trước, Cố Tiểu Lệ vẫn còn đang thảo luận với tôi về các chi tiết trong hôn lễ. Tôi thực sự không thể hiểu nổi tại sao cô ấy lại đột ngột tự sát. Nhớ lại dáng vẻ như mất hồn của cô ấy hôm qua, đột nhiên trong đầu tôi nảy ra một ý nghĩ: chẳng lẽ cái chết của cô ấy thật sự có liên quan đến câu chuyện kinh dị mà người áo đen đó đã kể? Nhưng ý nghĩ này vừa hiện ra, chính tôi cũng cảm thấy nó hoang đường đến cực điểm. Buổi chiều, chồng tôi là Chu Hòa đã nấu một bàn thức ăn ngon. Nhưng nhìn những món vốn dĩ yêu thích này, tôi chẳng còn chút cảm giác thèm ăn nào. Chu Hòa thở dài, đi tới ôm lấy vai tôi, dùng giọng dịu dàng khuyên bảo: Ali, anh biết Cố Tiểu Lệ đi rồi em rất đau lòng. Nhưng người chết không thể sống lại. Nếu em cứ hành hạ để bản thân kiệt quệ thế này, cô ấy ở trên trời nhìn thấy chắc chắn cũng không yên lòng. Tôi không ngăn được nước mắt rơi. Ông xã, Tiểu Lệ tự sát quá đột ngột. Anh nói xem, liệu có thật sự liên quan đến câu chuyện kinh dị đó không? Hay là em lại đến sạp hàng đó xem thử nhé. Sau khi Cố Tiểu Lệ xảy ra chuyện, tôi đã kể hết mọi chuyện cho Chu Hòa nghe. Nhưng tôi vừa nói xong câu này, đã cảm nhận rõ ràng Chu Hòa khựng lại một cái. Giọng điệu của anh ấy bỗng trở nên vô cùng cứng rắn. Lục Ly, tuyệt đối không được đi. Tiểu Lệ chắc chắn là bị câu chuyện đó dọa đến phát điên rồi. Trước lúc chết, cô ấy đặc biệt gọi cuộc điện thoại đó cho em.
chính là để ngăn cản em, không muốn em cũng gặp chuyện. Mặc dù Chu Hòa nói như vậy, nhưng nút thắt trong lòng tôi lại càng thắt chặt hơn. Tôi thực sự không tin Cố Tiểu Lệ lại bị một câu chuyện dọa đến mức tự sát. Nhưng nếu không phải vì câu chuyện đó, thì tại sao cô ấy nhất định phải nói một câu không đầu không đuôi như vậy với tôi trước khi tự sát chứ? Tôi đang mãi suy nghĩ mông lung thì bỗng điện thoại reo lên. Là vị hôn phu của Cố Tiểu Lệ, Trần Dương gọi đến. Giọng của Trần Dương nghe cực kỳ yếu ớt, cảm giác như cả người anh ấy đã sụp đổ. Lục Ly. Tôi lục điện thoại của Tiểu Lệ, thấy cô ấy có gọi điện cho cô trước khi đi. Cô ấy rốt cuộc đã nói gì với cô vậy? Môi tôi mấp máy, trong lòng đấu tranh dữ dội. Còn chưa kịp mở lời, Trần Dương đã khóc nấc lên trong điện thoại. Lục Ly, tôi đã xem camera trong nhà hàng chục lần rồi. Hôm qua, sau khi đi dạo phố với cô về, cô ấy giống như bị mất hồn vậy. Cứ ôm lấy cái gối, co rụt vào góc tường mà run cầm cập. Lúc thì cô ấy hét lên, lúc thì lại cười lớn ở đó. Cuối cùng, gọi cuộc điện thoại đó cho cô rồi nhảy lầu. Lục Ly, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Làm ơn hãy nói cho tôi biết đi. Trần Dương ở đầu dây bên kia khóc đến xé lòng xé gan. Tôi thực sự không cách nào từ chối được. Nhưng vạn nhất, Tiểu Lệ thực sự vì câu chuyện đó mà chết. Tôi mà nói cho Trần Dương biết thì chẳng khác nào đẩy anh ấy vào hố lửa hay sao? Ngay lúc tôi còn đang do dự, thì đột nhiên điện thoại bị Chu Hòa giật lấy. Anh ấy lạnh lùng nói vào điện thoại, Trần Dương này, Lục Ly hiện giờ tâm trạng đang rất hoảng loạn. Cô ấy không nói nên lời được, hôm đi dạo phố đó chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Cuộc điện thoại cuối cùng của Tiểu Lệ chỉ là dặn dò Lục Ly hãy chăm sóc tốt sức khỏe thôi. Cậu bớt đau buồn đi, vài ngày tới chúng tôi sẽ đến tiễn đưa cô ấy. Chu Hòa trực tiếp cúp máy. Anh ấy thản nhiên nói với tôi, không nói cho cậu ta là việc tốt cho cậu ta thôi, để tránh việc cậu ta lại đi vào ngõ cụt. Tôi hơi ngạc nhiên nhìn Chu Hòa. Biểu cảm của anh ấy bình tĩnh đến mức khiến người ta phát hoảng. Trong chuyện này, anh ấy bình tĩnh đến mức có phần máu lạnh. Ngày hôm sau, tôi ra ngoài mua thức ăn. Trần Dương đột nhiên lao đến trước mặt tôi, mặt anh ấy đầy nước mắt, cả người lết thết, tồi tệ không ra hình người. Anh ấy nhìn chằm chằm tôi và nói, Lục Ly, đêm qua tôi đã suy nghĩ cả đêm. Chu Hòa chắc chắn đang lừa tôi. Hôm đó nhất định đã xảy ra chuyện lớn. Nếu không, Tiểu Lệ không thể nào không tìm tôi mà lại cứ khăng khăng gọi điện cho cô. Kết quả là nghe tiếng bịch một cái, Trần Dương cư nhiên quỳ xuống trước mặt tôi. Lục Ly, cầu xin cô đấy. Nếu tôi không làm sáng tỏ được tại sao Tiểu Lệ lại ra đi, thì cả đời này tôi cũng không thể nhắm mắt được. Nhìn bộ dạng tuyệt vọng này của anh ấy, lòng tôi trùng xuống. Nước mắt tôi cũng theo đó mà rơi. Cuối cùng, tôi kể lại rành mạch mọi chuyện về sạp hàng kể chuyện kinh dị đó, toàn bộ cho Trần Dương nghe. Trần Dương nghe xong thì tức giận, quay người chạy đi mất dạng. Nhìn theo bóng lưng của anh ấy, trong lòng tôi vừa sợ hãi vừa mong chờ. Hy vọng anh ấy thực sự có thể điều tra rõ rốt cuộc là có chuyện gì. Tôi cứ ở nhà đợi tin tức của Trần Dương, nhưng chẳng thấy có động tĩnh gì. Kết quả là, sáng hôm sau, vừa mở mắt ra, đã thấy trên điện thoại có thông báo tin nhắn từ Trần Dương. Tôi vội vàng mở ra xem, hóa ra lại là một tin nhắn đã bị thu hồi. Tin nhắn gửi lúc hơn 1 giờ sáng, tại sao lại phải thu hồi chứ? Tôi vội vàng nhắn tin lại, không có ai trả lời, gọi điện cũng không có ai bắt máy. Tim tôi thắt lại một cái, liền vội vã lái xe chạy đến nhà Trần Dương. Còn chưa đến dưới lầu nhà anh ấy, đã nghe thấy tiếng xe cứu thương. Dưới lầu có một vòng người vây quanh, mọi người đều đang bàn tán xôn xao. Cái cậu thanh niên ở phòng 17 Rong Ân 2 sao lại nghĩ quẩn thế không biết. Trần Dương cũng chết rồi. Anh ấy ở ngay cạnh bồn rửa mặt trong nhà vệ sinh, dùng một sợi dây thừng tự treo cổ mình. Sau khi về nhà, cả người tôi cứ lơ mơ mù mẫm. Những người bạn bên cạnh cứ lần lượt tự sát. Việc này gần như khiến tôi suy sụp. Hôm qua Trần Dương sau khi nghe lời tôi nói, chắc chắn đã đến sạp hàng đó, nhưng sau khi về, anh ấy cũng giống như Cố Tiểu Lệ, đã kết thúc sinh mạng của chính mình. Chu Hòa đi làm về rồi, tôi nhào vào lòng anh ấy khóc lớn, kể hết mọi chuyện về Trần Dương cho anh nghe. Anh ấy chỉ vỗ về an ủi tôi. Đợi đến khi tôi bình tĩnh lại, Chu Hòa bỗng nhiên bâng quơ hỏi một câu. Ali, Trần Dương trước khi chết có nói gì với em không? Không, anh ấy chẳng nói gì với em cả. Không biết có phải là ảo giác của tôi hay không, mà sau khi tôi nói xong câu đó, tôi cảm thấy Chu Hòa dường như đã trút bỏ được gánh nặng. Tôi hít một hơi thật sâu, nói với Chu Hòa. Ông xã, ngày mai em muốn đến sạp hàng bán chuyện kinh dị đó xem thử. Lời vừa dứt, người Chu Hòa bỗng nhiên cứng đờ lại. Anh ấy đột nhiên nhìn chằm chằm vào mắt tôi. Lục Ly,
Cố Tiểu Lệ trước khi mất đã dặn em tuyệt đối không được đi. Em định làm trái di nguyện của cô ấy sao? Tôi không cầm được nước mắt, tôi thực sự không cam lòng để cô ấy và Trần Dương chết một cách không minh bạch như vậy. Anh đừng khuyên em nữa. Đột nhiên nghe một tiếng ầm thật lớn, Chu Hòa ném mạnh chiếc cốc thủy tinh trên bàn xuống đất vỡ tan tành. Lục Ly, em không được đi. Tôi bị dáng vẻ của Chu Hòa làm cho khiếp sợ. Ở bên nhau bao lâu nay, đây là lần đầu tiên anh ấy nổi giận với tôi. Ánh mắt Chu Hòa bây giờ rất hung dữ, cả khuôn mặt lạnh lùng, khác hẳn với người đàn ông dịu dàng thường ngày. Tôi vừa khóc vừa lao vào phòng ngủ, nằm gục trên giường khóc không ra hơi. Trước đây, anh ấy luôn nghe lời tôi mọi việc. Sau khi cưới, còn nói sẽ nuôi tôi cả đời. Nhưng Chu Hòa của ngày hôm nay lạ lẫm đến mức khiến tôi sợ hãi. Không biết qua bao lâu, cửa phòng nhẹ nhàng được đẩy ra. Chu Hòa bước vào, giọng nói lại trở nên dịu dàng. Anh xin lỗi, vừa nãy là do anh quá lo lắng cho sự an toàn của em thôi. Thế này đi, chiều mai anh đi cùng em. Lòng tôi thấy ấm áp hẳn lên, hóa ra Chu Hòa vẫn là đang quan tâm đến tôi. Tôi vô tình liếc nhìn anh ấy một cái, sắc mặt Chu Hòa vẫn lạnh băng, không có một chút ý cười nào. 3 giờ chiều ngày hôm sau, chúng tôi lái xe hướng về phía sạp hàng đó. Nhưng đến nơi nhìn thử thì trên đường phố trống không, sạp hàng đã biến mất từ lâu. Chỉ còn lại một tấm bảng, trên đó viết tạm thời nghỉ bán để chỉnh đốn. Chu Hòa thở dài nói, xem ra chúng ta đến muộn rồi. Chỉ còn cách đợi tháng sau tính tiếp thôi. Tôi nhìn chằm chằm vào tấm bảng, tại sao sớm không chỉnh đốn, muộn không chỉnh đốn, mà cứ đúng lúc tôi định đến thì mới chỉnh đốn. Chu Hòa nói công ty có việc nên đi trước. Tôi thẫn thơ đi dạo một mình trên phố, tình cờ gặp 2 người quản lý thị trường mặc đồng phục đang đứng trò chuyện. Mấy cái sạp này cuối cùng cũng dọn xong rồi. Mệt chết đi được, tất cả là tại cái cậu thanh niên sáng nay. Rảnh rỗi quá không có việc gì làm, đi tố cáo. Làm chúng ta phải tăng ca đuổi người. Người tôi bỗng rung lên bần bật. Tôi bước nhanh tới, tôi cầm bức ảnh của Chu Hòa hỏi, chú ơi, người sáng nay đến tố cáo có phải là người này không? Ông chú nheo mắt nhìn một hồi, khẳng định, chắc chắn rồi, tôi không nhầm đâu, chính là cậu ta. Tôi bỗng thấy trời đất quay cuồng. Sáng nay Chu Hòa căn bản không phải đi họp. Để không cho tôi đến sạp hàng đó, anh ấy đã trực tiếp đi tố cáo cả khu phố. Tại sao anh ấy lại phải làm như vậy? Theo sự chỉ dẫn của ông chú, tôi tìm đến khu chung cư Danh Viên, nơi những người bán hàng rong sinh sống. Nơi này vừa cũ vừa nát. Tôi đi lòng vòng mấy vòng bên trong cũng chẳng tìm thấy người. Đang định đi vòng thứ 2 thì cánh cửa phòng bên cạnh đột nhiên mở ra. Một bàn tay bịt chặt miệng tôi rồi lôi tuột tôi vào trong nhà. Tôi nhìn thấy chiếc mũ trùm đầu màu đen quen thuộc đó. Tôi tức giận hét lên, người rốt cuộc đã nói gì với bạn của ta hả? Người đó bất ngờ tháo mặt nạ ra. Đó là khuôn mặt mà cả đời này tôi căm ghét nhất. Chính là bạn học cấp 3 của tôi, Lý Phương. Trước đây cô ta từng theo dõi tôi, còn định bắt nạt tôi, sau đó bị Cố Tiểu Lệ bắt gặp. Chu Hòa còn dạy cho cô ta một bài học nhớ đời. Tôi nằm mơ cũng không ngờ người đi bán chuyện lại là cô ta. Lý Phương lo lắng nhìn ra ngoài cửa sổ, giọng đè rất thấp. Lục Ly, tránh xa Chu Hòa ra. Anh ta không phải người tốt đâu. Tôi nghe xong chỉ cười lạnh, nhìn cô ta đầy cảnh giác. Người không có tư cách nói câu đó nhất chính là cô đấy. Tôi và Chu Hòa đã ở bên nhau từ hồi cấp 3 rồi. Không ai hiểu anh ấy hơn tôi đâu. Lý Phương nhìn chằm chằm tôi, nói, được thôi, chỉ cần cô có thể nói ra được một việc cụ thể mà cô đã làm cùng anh ta hồi cấp 3, tôi sẽ lập tức thả cô đi. Tôi vừa định mở miệng cười nhạo cô ta thì bỗng ngẩn người. Tôi rõ ràng nhớ rằng 3 năm đó chúng tôi rất ngọt ngào, nhưng khi thực sự muốn nhớ lại chi tiết hình ảnh thì trong đầu lại là một mảnh trắng xóa. Thậm chí tôi còn không nhớ nổi một câu nói cụ thể nào mà anh ấy đã từng nói năm đó. Tôi chột dạ biện minh, thời cấp 3 đã quá lâu rồi, không nhớ rõ cũng là chuyện bình thường. Lý Phương cười lạnh một tiếng rồi nói, vậy còn thời đại học thì sao? Nói mưa một chuyện hồi đại học chắc là được chứ. Tôi nhớ về những lần chúng tôi cùng đi du lịch đến thư viện đọc sách, nhưng vừa định mở miệng thì tôi phát hiện ra tôi không thể nhớ nổi cụ thể mình đã từng đi đến thành phố nào, ngay cả dáng vẻ của các địa điểm tham quan cũng mờ mờ ảo ảo. Cảm giác này thật sự rất kinh khủng, ký ức giống như một tệp tài liệu chỉ có tiêu đề mà hoàn toàn không có nội dung bên trong. Lục Ly, cô hãy nghĩ cho kỹ đi. Giữa cô và Chu Hòa chẳng phải là quá hoàn hảo hay sao? Lời nói của Lý Phương khiến tôi rùng mình một cái. Đúng vậy, chúng tôi chưa bao giờ cãi nhau, anh ấy luôn có thể đoán chính xác tôi đang nghĩ gì. Ngay lúc đó, cánh cửa đột nhiên bị đá văng ra. Chu Hòa với gương mặt vặn vẹo lao vào trong,
Anh ta nhìn chằm chằm vào bóng lưng của Lý Phương đầy sát khí. Nhưng khi đối diện với tôi, anh ta lập tức trở lại dáng vẻ ôn hòa. Lục Ly, Lý Phương đã nói gì với em vậy? Sao anh biết cô ấy là Lý Phương? Tôi nhìn thẳng vào Chu Hòa. Trước khi Chu Hòa xông vào cửa, Lý Phương vẫn luôn quay lưng về phía cửa. Chu Hòa tuyệt đối không thể nào chỉ thông qua một bóng lưng mà nhận ra cô ấy ngay được. Chu Hòa sững người một chút, anh ta giải thích rằng lúc vào đã nhìn thấy mặt và thừa nhận đã lén gắn thiết bị định vị trên người tôi. Anh ta nói, Cố Tiểu Lệ và Trần Dương đều bị Lý Phương hại chết. Lý Phương đang dụ dỗ tôi để chuẩn bị ra tay với cả tôi nữa. Tôi đi theo Chu Hòa lên xe, nhưng hạt giống nghi ngờ bắt đầu điên cuồng sinh trưởng. Sau khi về đến nhà, Chu Hòa giống như biến thành một người khác. Anh ta nói bên ngoài quá nguy hiểm. Mấy ngày nay tôi cứ ở yên trong nhà, không được đi đâu hết. Sự quan tâm nghẹt thở đó của anh ta giống như những sợi xiềng xích siết chặt khiến tôi không thở nổi. Tôi ngồi trên ghế sofa, nhìn bóng lưng anh ta canh giữ ở cửa, trong lòng ngày càng sợ hãi. Đến đêm ngày thứ 3, Chu Hòa đột nhiên nhìn chằm chằm vào màn hình camera trên điện thoại, cười lạnh một tiếng. Tao biết ngay là mày sẽ đến mà. Ngay sau đó, Chu Hòa lao vụt ra ngoài. Không lâu sau, có tiếng động ở cửa, người bước vào lại là Lý Phương. Tôi sợ hãi lùi lại mấy bước, giọng run rẩy. Cô muốn làm gì? Lý Phương mặt đầy nước mắt, lo lắng đến mức mồ hôi nhễ nhại. Lục Ly, đừng sợ tôi. Tôi mới thực sự là chồng của em. Nhìn dáng vẻ lo lắng và đau khổ đó của anh ấy, tâm trí tôi rất hỗn loạn. Nếu người đàn ông trước mặt là kẻ sát nhân, tại sao anh ấy lại khóc tuyệt vọng đến thế? Nếu Chu Hòa mới là người cứu tôi, tại sao tôi lại cảm thấy Lý Phương trước mặt trông chân thực hơn? Anh ấy lao đến trước mặt tôi, nói rất nhanh. Những người đó đúng là đã chết rồi, nhưng tôi chỉ nói cho họ biết sự thật thôi. Lục Ly, em tỉnh lại đi. Tất cả những chuyện này đều là hư cấu. Sự thật nằm giấu trong căn nhà cũ ở quê của em. Lý Phương vừa nói xong, ngay khoảnh khắc Chu Hòa tông cửa xông vào, anh ấy trực tiếp nhảy từ cửa sổ xuống, tự sát rồi. Tôi quá kinh hãi mà ngất liệm đi. Sau khi tỉnh lại, tôi đã nói dối Chu Hòa, không hề nhắc đến chuyện ở quê. 1 tháng sau, tôi âm thầm lái xe quay về quê. Năm tôi 8 tuổi, tận mắt chứng kiến cha mẹ treo cổ chết trên xà nhà, nơi đó là nguồn cơn cho mọi cơn ác mộng của tôi. Tôi lấy hết can đảm bước vào căn nhà cũ, xung quanh tĩnh lặng đến mức nghe rõ cả nhịp tim mình. Tôi đang sờ soạn tìm kiếm xung quanh, thì đột nhiên một tràng cười âm lãnh vang lên từ phía sau. Tôi giật mình quay đầu lại, hồn vía bay sập cả. Chu Hòa cư nhiên đang đứng ngay sau lưng tôi. Anh ta nhìn tôi chằm chằm, giống như đã liệu trước được là tôi sẽ tới đây. Lục Ly, em thật sự không nghe lời chút nào. Chu Hòa từ từ bước ra từ bóng tối, chặn trước một cánh cửa hiện đại mới tinh, hoàn toàn lạc lõng với căn nhà cũ nát này. Trong mắt anh ta lóe lên tia sáng điên cuồng, nhưng giọng điệu lại dịu dàng đến mức khiến người ta nổi da gà. Đôi khi biết quá nhiều thì lại không hạnh phúc đâu. Nghe lời anh, cùng anh về nhà nào. Tôi sợ phát khiếp, nhìn khuôn mặt rõ ràng đang cười nhưng lại lặng như băng của anh ta. Tôi rút ra con dao gọt hoa quả trong túi, cứa một nhát vào cánh tay anh ta, rồi dốc hết sức bình sinh đẩy cánh cửa đó ra. Đợi đến khi tôi tỉnh lại lần nữa, phát hiện mình đang nằm trên giường thí nghiệm, trên người cắm đầy các loại ống truyền. Cách đó không xa, Chu Hòa vẫn còn đang hôn mê, còn Lý Phương, người chồng thực sự của tôi, đang dẫn bác sĩ xông vào. Anh ấy nhìn tôi, nước mắt lập tức trào ra. Sự thật đã sáng tỏ. Chu Hòa là một kẻ theo đuổi cực đoan và biến thái. Hắn ta đã sử dụng máy mô phỏng ý thức để tạo ra không gian ảo, viết lại hoàn toàn ký ức của tôi. Lý Phương vì cứu tôi nên đã thâm nhập vào không gian đó, nhưng chỉ có thời gian 1 tháng. Anh ấy không thể phá giải bằng vũ lực, chỉ có thể dẫn dắt Cố Tiểu Lệ và Trần Dương đi tìm ra sơ hở. Cố Tiểu Lệ sau khi phát hiện cuộc đời mình chỉ là một kịch bản có mỗi khung sườn thì suy sụp tự sát. Việc này cũng khơi dậy sự tò mò của tôi. Trở về ngôi nhà trong thế giới thực. Tôi đang uống sữa nóng, bảo mẫu A Phương vừa bóp vai cho tôi, vừa cảm thán. Phu nhân à, Lý Tổng đối với bà đúng là không còn gì để chê. Anh ấy đặc biệt dặn tôi phải chăm sóc sức khỏe cho bà thật tốt. Cứ đúng 3 giờ chiều ngày 7 hàng tháng, chuông báo thức của tôi vừa reo là phải đúng giờ nấu nước đường gừng cho bà. Nói là kỳ sinh lý của bà tới rồi, một chút cũng không được lơ là. Động tác uống sữa của tôi bỗng khựng lại. Tôi quay đầu hỏi cô ấy, sao cô nhớ chuẩn thế? Kỳ sinh lý chẳng phải sẽ có thay đổi hay sao? A Phương cười một cách thật thà. Làm gì có chuyện kỳ sinh lý của phụ nữ lại thay đổi chứ? Trái tim tôi ngay lập tức ngừng đập một nhịp. Người sáng tạo ra thế giới ảo không bao giờ có thể cấu tạo nên những chuyện mà họ chưa từng trải qua.